Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 6 với tựa đề Tôi Luyện Thực Chiến. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Ở Thanh Phong Trấn, cách Thanh Phong Sơn chưa đến 10 dặm, tầng 2 Lai Phúc Đại Tiểu Lầu, Diệp Trần bụng sớm đã reo vang bất chấp hình tượng ngấu nghiến bàn tiệc rượu đầy ắp trước mặt. Vốn dĩ cứ cách mấy ngày Diệp Trần lại đến Thanh Phong Trấn ăn một bữa. Dù sao hắn chỉ là đệ tử ngoại môn Lưu Vân Tông, cơm ăn thường là từng nồi lớn, không thể nói ngon hay không ngon, chỉ có thể duy trì đầy đủ dinh dưỡng. Còn Thanh Phong Trấn mặc dù không rộng nhưng thức ăn trân quý thì có. Huống hồ Diệp Trần cũng thích nghe chuyện giang hồ nhân sĩ, để sau này còn chuẩn bị cho việc hành tẩu giang hồ. Trên tầng 2 ngoài Diệp Trần ra còn có một số giang hồ nhân sĩ khác, mang đao mang kiếm, tinh khí tràn đầy. Các người đã nghe gì chưa? Khoái đao Ngô Vạn Sơn bại dưới tay một thiếu niên đao khách. Ta cũng nghe nói thiếu niên đao khách đó hình như tên là Lâm Kỳ gì đó, là tam đệ tử Bắc Tuyết Sơn Trang. Khoái đao sắc bén vạn phần, chỉ trong 10 chiêu đã đánh bại Ngô Vạn Sơn. Đùa à, Ngô Vạn Sơn tu vi đã đạt đến Bảo Nguyên cảnh sơ kỳ, công lực thâm hậu, sao có thể bại được? Lão Tam, người nông cạn quá đấy. Chuyện này sớm đã truyền tụng khắp nơi, sao có thể là giả được? Nhưng Lâm Kỳ đó với ngang chân cảnh hậu kỳ tu vi mà đánh bại Bảo Nguyên cảnh sơ kỳ Ngô Vạn Sơn đúng là đáng sợ. Không biết cùng với đại đệ tiểu Lưu Vân Tông so sánh thì như thế nào? Diệp Trần giật mình nhớ lại sự tích Ngô Vạn Sơn và Lâm Kỳ. Ngô Vạn Sơn không môn không phái, tuổi ngoài 30, khoái đao, đao pháp nghe nói là tự nghĩ ra, có thể chia một giọt nước thành 5 phần trong nháy mắt. Từng đơn thương độc mã giết chết hết 40 tên mã tặc kiêu dũng thiện chiến, cắt một tượng chém đứt một cây cầu độc mộc, được phong làm đệ nhất khoái đao. Lâm Kỳ Bắc Tuyết Sơn Trang tam đệ tử, 9 tuổi luyện khí, người 13 tuổi tấn cấp ngưng chân cảnh, 15 tuổi đạt đến ngưng chân cảnh trung kỳ, 17 tuổi ngưng chân cảnh hậu kỳ đỉnh phong. Năng lực thực chiến chỉ thua Bắc Tuyết Sơn Trang đại đệ tử Bắc Tuyết công tử, may mắn có thiên phú tuyệt định trên phương diện đao pháp. Hai người này đối với Diệp Trần mà nói đều là những sự tồn tại quá cao. Nhưng Diệp Trần không nghĩ Lâm Kỳ có thực lực đánh bại sư tỷ. Thỉnh thoảng hắn có nghe trưởng lão giảng giải nói, thiên phú võ kỹ của đại sư tỷ đã không còn thua kém các trưởng lão nội môn nữa. Bất luận là võ kỹ gì, vào tay nàng đều luyện đến lô hỏa thuần thanh, là thiên tài hiếm có của Lưu Vân Tông. Không biết mình phải mất bao nhiêu thời gian mới có thể bước vào tầng thứ đó. Diệp Trần không hề hoài nghi tiềm lực của mình, yếu thế duy nhất của hắn là khơi đầu muộn mà thôi. Đột nhiên một giang hồ nhân sĩ nói, các ngươi nói lớp thanh niên Lưu Vân Tông ai có tiềm lực mạnh, tương lai có thể chống lại đệ tử mũi nhọn của tứ đại tông môn? Chắc chắn là Vân Lưu Tông đại đệ tử Ám Hương Kiếm và cao thủ số 1 Bắc Tuyết công tử rồi. Về phần những người khác, ta có thể phần xem trọng người xếp hạng tư kinh tuyệt hơn, lạnh lùng vô tình, kinh nghiệm thực chiến phong phú. Kinh tuyệt không tệ, nhưng ta nghĩ người xếp hàng Ba Đào Hiểu Phong rất lợi hại, thường lấy mạnh thắng yếu, cơ trí đa dạng.
Giang hồ nhân sĩ người đã tung ra chủ đề hắc hắc cười. Các người nói đều là những đệ tử trọng điểm nằm trong top 5. Nếu như là trước đây thì ta cũng không nghĩ như vậy, ta cũng nghĩ như vậy. Nhưng lần này không thế, ta đánh giá cao đệ tử xếp hạng 2, 13 Từ Tĩnh. Tại sao lại nói vậy? Những người khác lộ vẻ hiếu kỳ, Diệp Trần cũng trung tinh thần, hắn không bao giờ ngờ lại có người nhắc đến Từ Tĩnh sư tỷ. 3 ngày trước ta đã gặp nàng ta một lần, lúc đó nàng đang cùng giang hồ đại đạo Thôi Thiết Thủ quyết đấu. Người này vẫn chưa nói xong, mọi người đã rào rào nghị luận. Thôi Thiết Thủ, Lý Thông, người này đâu phải loại bình thường, gian trá giảo hoạt, độc ác vô cùng, bị truy bắt nửa năm mà vẫn bình an vô sự. Nghe nói độc môn tuyệt học Thôi Thiết Thủ của hắn truyền từ Đà La Quốc, tên thật là Thôi Kim Đoạn Thiết. Người nói Từ Tĩnh kia làm gì thổi hắn? Sai, trong tình huống lấy cứng chọi đứt cứng, Từ Tĩnh luôn áp đảo Lý Thông, khiến đối phương hai tay gãy vụn, thổ huyết mà chết. Cái gì? Lý Thông là ngưng chân cảnh hậu kỳ định phong tu vi, vậy mà bị người ta đánh chết sao? Có gì ngạc nhiên chứ? Nếu như các ngươi nhìn thấy cảnh tượng lúc đó, các ngươi sẽ biết quyền pháp của Từ Tĩnh cương mãnh đến thế nào. So với nàng, Lý Thông bất luận khí thế hay đả pháp đều tỏ ra vô lực. Diệp Trần cười nhạt. Từ Tĩnh lợi hại hắn biết. Thường thì cương mãnh võ kỹ có 3 cấp cao cảnh giới. Cảnh giới thứ nhất là trong cương có nhu, cảnh giới thứ hai là cương nhu tĩnh tế, cảnh giới cao nhất là cương nhu nhất thể. Từ Tĩnh đã luyện Phục Ma Thần Quyền đến cảnh giới thứ hai cương nhu tĩnh tế, còn mình thì gian tu luyện Kim Cương Quyền quá ngắn nhưng cũng đạt đến cảnh giới thứ hai cương nhu tĩnh tế. Đối chiến với Vương Cương chỉ là dùng 7-8 phần thực lực. Đương nhiên 3 cảnh giới này không phải dễ dàng đạt được. Người thiên phú không cao phải mất mấy năm, thậm chí mấy chục năm mới đạt tới cảnh giới thứ nhất. So với Vương Cương trước đây, thậm chí ngay cả khai bi trượng cũng không học xong, đừng nói trong cương có nhu. Chớp mắt nửa tháng nữa đã lại đi qua. Từ giờ đến khi đến thí luyện mộc nhân hạn chỉ còn chưa đến 1 tuần. Thời gian này Diệp Trần mỗi ngày từ sáng đến tối đều luyện đứng tấn, thời gian còn lại toàn bộ dùng để rèn luyện sức mạnh thân thể và tu luyện võ học. Bây giờ hắn đã có thể một tay chống 300 cân đá, hai tay phát lực tảng đá nặng ngàn cân cũng được nâng lên đỉnh đầu một cách dễ dàng. Trừ tiến bộ nhảy vọt trên phương diện thân thể, Diệp Trần phát hiện sức lực đầy đủ, thi triển kiếm pháp càng thâm luận buồm xuôi gió, tốc độ và lực khống chế bạo tăng. Tùy ý vung một kiếm là có thể chém mạnh lá rụng thành 7-8 miếng, đâm xuyên qua thân đại thụ, để lại trên đá những vết kiếm sâu 4 nấc. Đến lúc đó tôi luyện năng lực thực chiến rồi. Diệp Trần tự cảm thấy đã đạt đến cực hạn, tiếp tục rèn luyện thêm cũng không thể cao hơn được nữa. Chi bằng đi tăng gia kinh nghiệm thực chiến, tôi luyện kỹ xảo cao thâm đối địch, như vậy mới có thể phát huy 100% ưu thế bản thân. Nhưng thực chiến không hề dễ luyện. Hắn bây giờ chỉ là một đệ tử ngoại môn, không thể xuống núi hành tẩu giang hồ, cũng không thể nói đến việc sinh tử chém giết. Nhưng đệ tử nội môn đừng thấy chỉ cao hơn một cảnh giới, quyết đấu chính thức cho dù tu vi của người có tương đương với hắn, sau 2-3 chiêu rồi cũng sẽ bại. Đây chính là sự khác biệt giữa có kinh nghiệm và không có kinh nghiệm.
may mà không nhất định phải giao chiến với người khác mới có thể đạt được hiệu quả thực chiến. Thế giới này có yêu thú có thể chủ động hoặc bị động tu luyện. Khi yêu khí trong cơ thể nồng đậm tới một mức độ nhất định sẽ phát sinh dị biến, tiến hóa đẳng cấp. Các bạn vừa nghe xong tập 6 tôi luyện thực chiến của truyện Kiếm Đạo Độc Tôn. Ở video tiếp theo tôi sẽ đọc tiếp tập 7 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Răng cưa độc thú. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào tạm biệt.